trời sẽ ăn me thúi các bạn. Các bạn thấy gì? Ăn lại coi. Rất thơm mà. Các bạn. Mọi người, mình là Hạnh Môn, mình sẽ đi bắt ong nha mọi người. Kiến nó cắn cái tay. Quay với nhỏ nhất rồi. Kiến nó cắn đầu này à. Kiến cắn. Tới chuyện. Chưa có mặt luôn. Bắt con chim Dạ. cha. Chưa mặt không? Bắt con chim cha. Chuột. Gì? Chim. Thôi có rồi nó bay đi không? Rồi, đúng không? Ở đây nha. Quay con nữa. Phải khói ở đây rồi. Không. Hello đi. Rồi.